Chào bạn, có một khán giả nêu ra một vấn đề là tại sao Trung Quốc hiện nay lớn thế nhưng không thể cho ra một tác phẩm văn học và kịch bản phim có chất lượng? Tuy nhiên, Trung Quốc hiện nay chắc có sản xuất một số tác phẩm văn học và kịch bản phim có chất lượng, chỉ là không bằng với nhiều quốc gia khác, ví dụ Nhật Bản và Hàn Quốc, đó là không cân xứng với kích thước của nó. Mình tin rằng đa số người Trung Quốc đều sẽ trả lời rằng đó là vì Trung Quốc có chính sách kiểm duyệt và quá phục vụ cho khẩu vị số đông, cho nên tác phẩm Trung Quốc thiếu sức sáng tạo và có xu hướng dung tục. Theo phong cách tóm tắt nhanh, mình đã giải đáp xong rồi, video có thể kết thúc rồi. Nhưng phong cách của mình là tóm tắt sâu, không phải là tóm tắt nhanh. Đó cũng là vì sao các bạn hội viên sẽ bỏ tiền vô để coi một video có 25 phút. Trong video hôm nay, mình muốn nêu ra một vấn đề vĩ mô hơn. Tại sao văn hóa Trung Quốc thiếu sức sáng tạo? Nếu bạn từng có quay video hồi trước của mình thì chắc là ngay lập tức sẽ nghĩ đến văn hóa khoa cử của Trung Quốc. Tuy nhiên, đó là một yếu tố rất quan trọng mà làm văn hóa Trung Quốc thiếu sức sáng tạo. Nhưng mình đã từng có nói về văn hóa khoa cử trong một video khác rồi, và bây giờ mình muốn nói một cách chuyên sâu hơn. Có lẽ đối với một số khán giả sẽ thấy có nhiều nội dung đã được lặp lại trong nhiều video hồi trước rồi, có lẽ sẽ thấy chán. Nếu vậy thì mình chỉ có thể xin bạn thông cảm và bỏ qua. Cảm ơn. Ngày 1 đến 2 tháng 6 vào năm nay, ông Tập Cận Bình đi tham quan Bảo tàng phiên bản quốc gia Trung Quốc và Học viện Lịch sử Trung Quốc và tham dự hội nghị chuyên đề về kế thừa và phát triển văn hóa. Trong hành trình, ông Tập Cận Bình có than thở rằng tổ tiên của chúng ta khi khoa học bắt đầu phát triển là đứng đầu thế giới. Trong hàng ngàn năm qua, Trung Hoa dân tộc không có bị gián đoạn, văn hóa Trung Quốc không có bị gián đoạn, nhưng có một số sự gián đoạn trong toán học, vật lý và hóa học bị vượt qua. Tuy nhiên, đối với những người hiểu biết tình hình Trung Quốc vào bây giờ, họ sẽ không ngạc nhiên với câu than thở của ông Tập Cận Bình. Mình chỉ là lấy đó làm ví dụ để giải thích một hiện tượng kỳ lạ của văn hóa Trung Hoa thôi. Đó là atavism, tiếng Trung gọi là hiện tượng phản tổ. Nhưng hình như tiếng Việt là trực tiếp gọi atavism, không có đặc biệt phiên dịch. Mình phải tôn trọng tiếng Việt, cho nên xin để mình cũng gọi nó là atavism. Theo tài liệu tiếng Việt mà mình có thể tìm thấy, atavism là sự xuất hiện lại tổng hợp của các đặc điểm của tổ tiên trong một cá nhân. Nói chung, các sinh vật trải qua quá trình tiến hóa theo thời gian và chúng mất đi các đặc điểm của tổ tiên. Một số đặc điểm của tổ tiên đã bị mất đi trong quá trình tiến hóa qua nhiều thế hệ, có thể tổng hợp xuất hiện trở lại ở sinh vật. Mình tin rằng nếu Mao Zedong và Đặng Tiểu Bình vẫn tồn tại, hai ông này nghe thấy ông Tập Cận Bình than thở rằng khoa học của Trung Hoa dân tộc vốn là rất tiến bộ nhưng sau đó có bị gián đoạn cho nên bị vượt qua, thì hai ông này chắc chắn sẽ cảm thấy rất ngạc nhiên với câu than thở của ông Tập Cận Bình. Tại vì đó là ý tưởng của Quốc dân Đảng trong những năm 1960, không phải là ý tưởng vốn có của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong thế hệ của Mao Zedong và Đặng Tiểu Bình, sứ mệnh của Đảng Cộng sản Trung Quốc chính là kết thúc sự chuyển giao của văn hóa Trung Hoa. Tại vì họ thấy văn hóa Trung Hoa quá hủ lậu, họ cũng không tin khoa học Trung Quốc từng có đứng đầu thế giới. Họ là hoàn toàn phủ định tất cả thành tựu của văn hóa Trung Hoa. Đó chính là không khí ý tưởng trong đại cách mạng văn hóa. Và sở dĩ Quốc dân Đảng nhấn mạnh thành tựu của văn hóa Trung Hoa, đó chính là vì họ nhìn thấy đại cách mạng văn hóa, cho nên họ đặc biệt triển khai một vận động là phong trào phụ hưng văn hóa Trung Hoa vào những năm 1960. Nhưng thật ra đó cũng không phải là ý tưởng nguyên bản của Quốc dân Đảng. Ý tưởng nguyên bản của Quốc dân Đảng là ý tưởng cách mạng của Tôn Trung Sơn. Tôn Trung Sơn kêu gọi rằng người Hán nên đuổi ra người Mãn để khôi phục Trung Hoa. Thế người Mãn thống trị người Hán đã là một chuyện gián đoạn văn hóa Trung Hoa rồi. Sự nhấn mạnh tính liên tục của Trung Hoa dân tộc, đó thật ra là bắt nguồn từ ý tưởng của Lân Khải Siêu. Giống với Tôn Trung Sơn, Lân Khải Siêu cũng là một người Quảng Đông, nhưng ông ấy không có ủng hộ cuộc cách mạng của Tôn Trung Sơn. Ông ấy là ủng hộ duy trì đế chế nhà Thanh, tại vì nhà Thanh cũng là đại diện văn hóa Trung Hoa. Ông ấy chỉ kêu gọi rằng nhà Thanh nên triệu tập quốc hội, cho nên khi đó những người cách mạng thấy Lân Khải Siêu là người phản động. Thế bây giờ các bạn có nhìn thấy một hiện tượng kỳ lạ chưa? Đối với Tôn Trung Sơn, Lân Khải Siêu là một người không tiến bộ, tại vì Lân Khải Siêu không ủng hộ cách mạng, phải có cách mạng mới có tiến bộ. Nhưng vào những năm 1960, Quốc dân Đảng chuyển sang nhấn mạnh sự vĩ đại của văn hóa Trung Hoa và lý thuyết của họ là lấy từ Lân Khải Siêu.
dù khi ban đầu Lân Khải Siêu bị coi là không đủ tiến bộ, mà chính là vì Quốc dân Đảng nhấn mạnh sự vĩ đại của văn hóa Trung Hoa, cho nên Đảng Cộng sản Trung Quốc vào những năm 1960 thấy họ mang tính phản động, tức là không đủ tính cách mạng, không đủ tiến bộ. Nhưng mà trải qua 60 năm, Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng là học theo Quốc dân Đảng, chuyển sang nhấn mạnh sự vĩ đại của văn hóa Trung Hoa, không có kiên trì tính cách mạng tiến bộ của bản thân mình rồi. Đó chính là atavism. Cụ thể là sự xuất hiện lại tổng hợp của các đặc điểm của tổ tiên trong một cá nhân. Những đặc điểm của tổ tiên đã là bị đào thải trong quá trình tiến hóa rồi, nhưng vẫn xuất hiện lại trong thế hệ sau. Tất nhiên, không chỉ là có Trung Quốc có xuất hiện atavism kiểu xã hội. Ví dụ những hành động như chủ nghĩa cơ yếu tôn giáo và chủ nghĩa dân tộc cực đoan, chúng đều là ví dụ của atavism. Cụ thể là một xã hội đã loại bỏ một số giáo lý hay tư tưởng không kịp thời rồi. Nhưng sau trải qua một đoạn thời gian, họ quay trở lại ủng hộ những giáo lý hay tư tưởng mà ông cha của họ đã từng có loại bỏ. Đối với lý do mà có atavism kiểu xã hội xuất hiện, chúng ta có thể đưa ra hai giải thích một cách chung chung. Một là tình huống của lờ tổng tốc không bao giờ cháy hết, khi gió xuân thổi lại, sinh sôi nảy nở. Khi một xã hội muốn loại bỏ một ý tưởng nào đó là vì họ thấy ý tưởng đó không kịp thời, nhưng họ không thể hoàn toàn loại bỏ, là vì không có nhiều người đi theo họ cùng nhau loại bỏ. Ý tưởng đó chỉ là bị gạt ra ngoài lề xã hội. Cho nên sau trải qua một đoạn thời gian, ý tưởng đó quay trở lại trở thành ý tưởng chủ lưu của xã hội đó. Hay là tình huống của giang sơn dễ đổi, bản tính khó dạy. Khi một xã hội đã loại bỏ một ý tưởng nào đó là vì họ thấy ý tưởng đó không kịp thời, nhưng họ chỉ loại bỏ ý tưởng cũ, không có thay đổi kết cấu xã hội cũ của họ. Cho nên sau trải qua một đoạn thời gian, xã hội của họ vẫn sẽ hình thành một ý tưởng mà giống như ý tưởng mà họ đã từng có loại bỏ. Trung Quốc là tình huống thứ hai. Giang sơn dễ đổi, bản tính khó dạy, hay là nói một cách khó nghe hơn, chó không buộc được thói an phân. Thế kết cấu xã hội cũ của Trung Quốc mà cứ không được thay đổi là cái gì? Trong học thuật có một thuật ngữ chuyên môn đó được gọi là biên hộ tể dân. Biên hộ tể dân là bắt đầu từ cải cách tập quyền hóa của nhà Tần. Cụ thể là nhà nước lấy hộ làm đơn vị để đăng ký người dân vào danh sách đóng thuế. Một hộ là một gia đình. Chính phủ quy định một hộ nên đóng thuế bao nhiêu. Đồng thời hủy bỏ các lãnh đạo địa phương, ví dụ quý tộc, tộc trưởng hay trưởng lão. Tất cả mọi người đều được chính phủ trực tiếp quản lý một cách bình đẳng. Đó được gọi là tể dân. Mấy bạn chú ý, điều quan trọng là tiêu diệt thế lực quý tộc ở địa phương. Chúng ta biết rằng trong lịch sử nhân loại, quý tộc không phải bỗng nhiên xuất hiện ở một địa phương. Trong đa số tình huống, họ là trải qua sự nỗ lực của nhiều thế hệ vì có cống hiến lớn cho địa phương, có thể là đánh bại ngoại xâm, dạy người ta nắm bắt một số kỹ thuật tiến bộ hay phát triển kinh tế địa phương, vân vân. Vì vậy, tập bình dân chấp nhận làm quý tộc của địa phương. Ở giữa họ và bình dân có một tâm lý trao đổi, cũng có một lòng yêu thân. Tất nhiên, yếu tố của lòng yêu thân là đóng vai trò chính. Có nghĩa là bình dân sẽ thấy quý tộc là giống như phụ huynh. Họ tin rằng quý tộc có năng lực cao hơn họ, họ có niềm tin vào quyết định của quý tộc. Và lòng yêu thân này là hình thành trong nhiều thế hệ cùng nhau sinh sống ở một địa phương. Đó là vì sao một gia tộc quý tộc càng lâu dài thì địa vị của nó càng cao quý. Tại vì nó có tích lũy lòng yêu thân từ bình dân rất lâu. Nhưng mà ở giữa bình dân và quý tộc cũng có một tâm lý trao đổi, chỉ là đó là đóng vai trò phụ thôi. Có nghĩa là cả quý tộc và bình dân đều có một nhận thức rằng họ có một số trách nhiệm với đối phương. Thông thường là bình dân có trách nhiệm đóng thuế cho quý tộc có trách nhiệm lên chiến trận khi có ngoại xâm, vân vân. Trong đa số văn minh, sự tồn tại của quý tộc là được người ta chấp nhận một cách rộng rãi. Nhưng trong văn minh Trung Hoa thì không phải. Vì vậy văn hóa Trung Hoa có một xu hướng là tầm thường hóa. Thưa quý vị, trong đa số văn minh, khi một nhà vua chinh phục một địa phương, thông thường ông ấy có thể tiêu diệt hết quý tộc của địa phương đó và sau đó xác phong thân tín của mình làm quý tộc của địa phương đó. Vì vậy, một nhóm quý tộc mới thay thế một nhóm quý tộc cũ, nhưng địa phương đó vẫn là có một nhóm quý tộc. Hay là ông ấy cũng có thể không tiêu diệt hết quý tộc cũ của địa phương đó, nhưng quý tộc của địa phương đó phải hứa sẽ trung thành với nhà vua. Vì vậy địa phương đó vẫn là có một nhóm quý tộc. Khi nhà Tần thống nhất Trung Quốc, kết thúc thời đại chiến quốc, nó tiêu diệt hầu hết quý tộc của địa phương và không có xác phong quý tộc mấy ở địa phương, mà là trực tiếp bổ nhiệm quan lại. Hành động như vậy là chưa từng có trong văn minh nhân loại.
Cho nên trong học thuật, có một số nhà nghiên cứu của Trung Quốc là một nhà nước quan liêu sinh nôn. Tại vì trong văn minh khác, phải đến thời hiện đại vì có nhiều loại kỹ thuật tiến bộ, mới có khả năng xây dựng một bộ máy quan liêu mạnh mẽ để quản lý tất cả lãnh thổ. Trước thời hiện đại, đó là một chuyện rất khó có thể làm được. Tất nhiên, trên thực tế, nhà Tần cũng không thể làm được. Vì vậy, sau khi nhà Tần thống nhất Trung Quốc, chỉ trải qua mấy bốn năm thì sụp đổ rồi. Sau đó, nhà Hán thống nhất lại Trung Quốc. Nhà Hán cũng không có năng lực xây dựng một bộ máy quan liêu để quản lý tất cả lãnh thổ. Dù đa số quý tộc cũ trong thời đại chiến quốc đã bị nhà Tần tiêu diệt rồi, nhưng trong thời nhà Hán lại có xuất hiện một số gia tộc từ người dân chấp nhận là lãnh tụ địa phương. Chức năng của họ giống với quý tộc. Dù lịch sử gia tộc của họ không bằng với những quý tộc của ngày xưa, vì vậy họ chưa có tích lũy lòng yêu thương của người dân nhiều như quý tộc của ngày xưa. Quan hệ của họ với người dân ở địa phương là giống với liên minh nhiều hơn. Có nghĩa là họ phải luôn luôn chứng minh cho người ta rằng họ thực sự có năng lực cao hơn người bình thường. Có thể là họ có một quân đội tư dưỡng, họ có nhiều tài phú, hay họ có văn hóa rất cao. Vì vậy, người dân ở địa phương mới được thuyết phục và có thể đi theo họ. Nói đơn giản là họ lấy sức mạnh của họ để trao đổi sự phục tùng của người dân. Tuy nhiên, sự nổi lên của hào tộc không hẳn chỉ xuất hiện ở Trung Quốc. Ở nhiều đất nước khác, đặc biệt là khi họ vừa mới được khai thác, có thu hút nhiều di dân từ bên ngoài, cũng sẽ tạo nên một nhóm hào tộc nổi lên ngoài bên quý tộc cũ ở địa phương. Sau trải qua một đoạn thời gian, những hào tộc mới vì có tồn tại rất lâu và có tích lũy lòng yêu thương từ người dân rất nhiều, cho nên nâng cấp thành quý tộc có danh tiếng. Đó là tình huống của đa số đất nước trên thế giới, nhưng Trung Quốc có khác biệt. Sau nhà Tần, thể chế trong suốt 2.000 năm của lịch sử Trung Quốc đều là giống nhau, cụ thể là xây dựng một bộ máy quan liêu để quản lý tất cả lãnh thổ. Nhưng mà giống như nhà Hán, trong tình huống mà không có kỹ thuật hiện đại, cụ thể là điện thoại và tần sát, bộ máy quan liêu trong cổ đại không có khả năng chỉ dựa vào tài nguyên của bản thân mình để quản lý địa phương. Cho nên rất tự nhiên là ở địa phương sẽ xuất hiện một số hào tộc, họ là lãnh tụ thiên nhiên của địa phương. Nhưng mà từ nhà Hán, văn hóa Trung Hoa có một khái niệm phổ biến là mình cũng đã từng có giải thích trong video khác rồi. Tức là nho giáo không biết nên quy phạm tổ chức trung gian như thế nào. Cho nên dù có nhiều hào tộc xuất hiện ở địa phương, nhưng họ đều sẽ nỗ lực làm mình trở thành quan liêu, hay nói là trở thành sĩ phu. Tại vì chỉ có quan liêu mới có địa vị xã hội. Dù có bao nhiêu tiền hay có bao nhiêu người đi theo, nếu không có sở hữu một chức vụ trong chính phủ thì cũng sẽ bị coi là người hạ đẳng. Mấy bạn chú ý, trong văn hóa Trung Hoa, một hào tộc không có làm quan là không có khác biệt gì với xã hội đen. Đó là tu tập riêng tư. Đó tạo nên một sự mâu thuẫn. Sở dĩ hào tộc là vì họ có người dân đi theo ở địa phương, nhưng họ phải tranh thủ trở thành quan liêu, và chức vụ của quan liêu là do nhà vua ban cho. Và chúng ta có thể phát hiện một hiện tượng là có nhiều hào tộc sau khi họ trở thành quan liêu rồi, họ sẽ thiên về phục vụ lợi ích của nhà vua nhiều hơn lợi ích của địa phương. Nói đơn giản là tính địa phương của hào tộc Trung Quốc không nhiều lắm. Đó là rất khác biệt với đất nước khác. Mấy bạn chú ý, tình huống của đa số đất nước là họ không bao giờ trải qua một quá trình như nhà Tần, có nghĩa là tầng lớp quý tộc của họ không bao giờ bị tiêu diệt hầu hết trong một cái mạng xã hội. Ok, ít nhiên là trước thời hiện đại không có. Vì vậy, khi có hào tộc mới xuất hiện ở địa phương, ít hay nhiều, họ sẽ được kết hợp với quý tộc cũ. Vì vậy, quy mô của tầng lớp thống trị sẽ dần dần phát triển. Quan hệ trong nội bộ cũng sẽ dần dần phức tạp hóa. Có phân hóa ra nhiều đẳng cấp quý tộc, có quý tộc lớn, quý tộc trung lưu và quý tộc nhỏ. Có nhiều quý tộc phân bố ở khắp nơi. Vì vậy, tính địa phương của họ đều rất mạnh. Tại vì mỗi địa phương đều có quý tộc của mình, cho nên quý tộc ở chỗ này sẽ không tự dưng chuyển sang đi chỗ khác làm quý tộc của chỗ khác. Còn tình huống của Trung Quốc thì không phải là như vậy. Tại vì sau nhà Tần, những quý tộc cũ đã bị tiêu diệt hầu hết rồi, và những hào tộc mới phải tranh thủ trở thành quan liêu. Họ không có tích lũy lòng yêu thương lâu dài của người dân như quý tộc cũ. Họ cũng không có lòng yêu thương với người dân ở địa phương như quý tộc cũ. Họ không có quan hệ gắn kết với người dân ở địa phương. Chúng ta có thể phát hiện, trong thời đại hòa bình, họ sẽ phục vụ lợi ích của nhà vua nhiều hơn địa phương. Trong thời đại chiến loạn, họ sẽ lấy tài nguyên của địa phương để đi chinh phục chỗ khác, nỗ lực làm mình trở thành nhà vua, mà không phải là ở lại địa phương của mình để bảo hộ người dân ở địa phương. Nhưng mà mấy bạn chú ý, bây giờ chúng ta có thể nhìn thấy Trung Quốc là lớn như thế này. Nhưng khi nhà Tần thống nhất Trung Quốc, nhà Tần là tiêu diệt quý tộc cũ của 6 chư hầu quốc. Đó chủ yếu là phân bố ở phương Bắc Trung Quốc.
Những quý tộc cũ ở khu vực này có bị tiêu diệt hầu hết, còn những quý tộc ngoài khu vực này thì không có bị tiêu diệt hầu hết. Cho nên, những hào tộc ở phương Nam Trung Quốc vẫn có mang tính địa phương, không giống với những hào tộc phương Bắc. Ví dụ, khi nhà Hán sụp đổ, có nhiều hào tộc mang quân nổi dậy. Ví dụ có Tào Tháo, có Liêu Bị, có Tôn Quyền. Tào Tháo là người An Huy, nhưng ông ấy làm nhà vua ở Lạc Dương là ở Hà Nam. Liêu Bị là người Hà Bắc, nhưng ông ấy làm nhà vua ở Tư Xuyên. Chỉ có Tôn Quyền có khác biệt. Tôn Quyền là người Giang Tô, cũng là làm nhà vua ở Giang Tô. Đó là vì hào tộc của Giang Tô vẫn mang tính địa phương. Tính địa phương không mạnh chính là đặc sắc của hào tộc Trung Quốc. Họ có nắm bắt được nhiều tài nguyên, nhưng họ không có quan hệ gắn kết với người dân ở địa phương. Cho nên họ luôn luôn bỏ rơi người dân và di chuyển đến chỗ khác. Người dân cũng đã làm quen có hào tộc khác di chuyển đến địa phương của họ, sau đó thống trị họ. Thưa quý vị, mình đã từng có nói đến nhiều lần rồi. Cái mà gọi là người Hán là những người đã mất đi từng lớp quý tộc của họ. Và bây giờ xin để mình nói một cái rõ ràng hơn nữa. Cái mà gọi là quá trình Hán hóa có nghĩa là quý tộc hay hào tộc của một địa phương sau khi họ trở thành quan liêu, họ phục vụ lợi ích của chính phủ trung ương nhiều hơn lợi ích của người dân địa phương. Vì vậy, họ dần dần đánh mất quan hệ gắn kết với người dân địa phương. Nhiều nhất, họ chỉ có gìn giữ lòng yêu thương với người đồng tộc. Vì vậy, chúng ta có thể trực tiếp định nghĩa Hán hóa là xã hội mộng mênh hóa. Cụ thể là không có một kim tự tháp quý tộc, không có một kim tự tháp người tinh hoa. Mỗi người đều là bình dân, tài nguyên và năng lực của mỗi người đều tương tự với nhau. Đó là vì sao Trung Quốc luôn luôn có thể duy trì một đế quốc khổng lồ. Tại vì xã hội ở mỗi địa phương đều rất mỏng manh, không có tầng lớp tinh hoa có thể chống cự chính sách của chính phủ trung ương. Trước khi Đảng Cộng sản Trung Quốc thành công cách mạng, người ta thường bảo là người Trung Quốc là y盘散沙, một đĩa cát tan vỡ, hay là trong tiếng Việt nên phiên dịch thành một bữa cơm tan vỡ. Đó chính là đặc điểm của xã hội Trung Quốc. Nếu người dân không phải là một bữa cơm tan vỡ thì làm sao mà Trung Quốc có thể duy trì một đế quốc khổng lồ? Hậu quả của xã hội mộng mênh hóa như vậy chính là tầm thường hóa. Chúng ta số văn minh hay tương tự, sau trải qua một đoạn thời gian, xã hội sẽ dần dần phát triển ra một kim tự tháp quý tộc một cách tự nhiên. Thông thường, lịch sử gia tộc càng lâu dài thì càng có khả năng chiếm được vị trí cao trong kim tự tháp quý tộc này. Tại vì có nhiều thời gian tích lũy lòng yêu thương của người dân. Vì người ta có lòng yêu thương với quý tộc, họ sẽ ngưỡng mộ quý tộc, và nếu có năng lực và tài nguyên, họ sẽ mô phỏng và học tập quý tộc. Vì vậy, những quý tộc chiếm vị trí cao sẽ phát huy chức năng làm mẫu cho những người ở dưới họ. Tuy nhiên, cũng có nhiều trường hợp là có một số quý tộc chiếm vị trí cao sẽ hù lậu, hư hỏng hay tàn bạo. Họ sẽ đánh mất lòng yêu thương của người dân, họ sẽ bị đào thải từ kim tự tháp này, và những quý tộc ở dưới họ sẽ thay thế vị trí cao của họ. Nói chung, kim tự tháp này có một lực lượng kéo lên, đó có thể thúc đẩy xã hội càng ngày càng văn minh. Nhưng trong tình huống Trung Quốc thì không có kim tự tháp này, chỉ có một bộ máy quan liêu khổng lồ ở trên, ở dưới là hàng mấy triệu người bình dân. Dù trong những bình dân có một số hào tộc xuất hiện, nhưng vì họ không có quan hệ gắn kết với người dân ở địa phương, cho nên sớm hay muộn, cuối cùng họ sẽ nhập vào bộ máy quan liêu này, và ông chồng của bộ máy quan liêu này tự nhiên là hoàng đế. Bộ máy quan liêu này có một xu hướng là kìm nén sự xuất hiện của hào tộc ở địa phương, tại vì đó sẽ tăng thêm chi phí hành chính của họ ở địa phương. Và tất cả quan liêu trong lịch sử nhân loại, bất cứ văn minh nào đều là thiên về thăng chức theo thâm niên, làm việc theo quy định. Quan liêu thiếu động lực cải cách, mang tính bảo thủ rất mạnh. Vì vậy, chúng ta có thể nhìn thấy rằng trong tình huống Trung Quốc, bộ máy quan liêu kìm nén xã hội phát triển, cùng bản thân họ cũng thiếu động lực cải cách. Sự phát triển văn minh giống như bơi thuyền ngược nước, không tiến thì phải lùi. Tại vì dù sao, vấn đề luôn xuất hiện. Những người có thể giải quyết vấn đề thì sẽ được người dân ủng hộ và trở thành người tinh hoa. Nhưng bộ máy quan liêu của Trung Quốc kìm nén sự xuất hiện của hào tộc, có nghĩa là kìm nén người ta giải quyết vấn đề, và bản thân họ cũng thiếu động lực đi giải quyết vấn đề. Vì vậy, vấn đề càng ngày càng nhiều, cuối cùng làm cả xã hội và bộ máy quan liêu sa sút. Sau đó, chính phủ sụp đổ, bước vào thời đại chiến loạn. Cuối cùng, nhờ thế lực ngoại lai thống nhất lại Trung Quốc, tái tạo một bộ máy quan liêu. Và mỗi khi có chiến loạn, đều sẽ tổn thương những gia tộc của người tinh hoa đã là rất ít trong xã hội. Và sau khi Trung Quốc được thống nhất, bộ máy quan liêu mới
lại kìm nén sự xuất hiện của ngày Tinh Hoa. Kết quả là trình độ văn minh của triều đại mới là tầm thường hơn triều đại cũ. Trong đời đó, văn hóa nhà Minh là rực rỡ hơn nhà Thanh, nhưng nhà Tống là rực rỡ hơn nhà Minh, nhưng nhà Tần là rực rỡ hơn nhà Tống, nhà Hán là rực rỡ hơn nhà Tần, thời đại Xuân Thu Chiến Quốc là rực rỡ nhất. Thưa quý vị, khi Trung Quốc bước vào thời hiện đại, họ có một chủ trương là triển khai cách mạng cải cách xã hội, làm quốc gia mạnh mẽ. Và trong lịch sử nhân loại, bất cứ trong tân nước nào, đa số cải cách xã hội đều là có một nhóm người Tinh Hoa số ít triển khai trước, sau đó người số đông sẽ đi theo. Trung Quốc trong thời hiện đại cũng vậy, những người đầu tiên kêu gọi cách mạng đều là người Tinh Hoa số ít. Nhưng có một chút khác biệt là, trong tân nước khác, người Tinh Hoa của họ có quan hệ gắn kết với người dân ở địa phương, họ có thể làm người dân ở địa phương đi theo họ tiếp nhận cuộc cải cách. Nhưng mà người Tinh Hoa của Trung Quốc thì không phải, tại vì họ đều đi làm quan liêu rồi, họ không có quan hệ gắn kết với người dân ở địa phương. Vì vậy, cuộc cách mạng của Trung Quốc phải nhờ sự hỗ trợ ngoại lai mới có thể hoàn thành, đó chính là Liên Xô. Và chúng ta có thể phát hiện, những người Tinh Hoa của Trung Quốc của bây giờ, họ cũng không có quan hệ gắn kết với người dân ở địa phương. Họ là vì có làm quan liêu hay là có chức vụ tặng cho nên mới trở thành người Tinh Hoa. Cho nên xã hội của Trung Quốc vẫn là ở trên là một bộ máy quan liêu khổng lồ, ở dưới là người bình dân khổng lồ, cũng không có một kim tự tháp quý tộc. Đó là phù hợp với ý nghĩa của Hán hóa, tại vì Hán hóa là bằng với sự đánh mất tầng lớp quý tộc và người Tinh Hoa ở địa phương. Và chúng ta có thể phát hiện một điều là, khi người dân đánh mất người Tinh Hoa địa phương, họ cũng sẽ đánh mất sự quan tâm về địa phương. Tại vì không có người Tinh Hoa địa phương lãnh đạo họ đi quan tâm địa phương. Thay vào đó, người dân sẽ chuyển sang say đắm với một câu chuyện đế quốc vĩ đại. Tại vì họ phải dựa vào một câu chuyện đế quốc vĩ đại, họ mới có thể sinh ra một lòng yêu thân với bộ máy quan liêu ở trên họ. Và bộ máy quan liêu cũng sẽ tận dụng câu chuyện đế quốc vĩ đại để kích thích lòng yêu thân của người dân. Và câu chuyện đế quốc vĩ đại này chính là nói rằng văn hóa Trung Hoa có lịch sử lâu dài mà chưa bao giờ bị gián đoạn. Thật ra, đó là bắt nguồn từ sử ký của Tư Mã Thiên trong nhà Hán. Ông ấy chế tạo ra một thần thoại rằng văn minh Trung Hoa bắt nguồn từ Tam Hoàng Ngũ Đế, sau đó là nhà Hạ, nhà Thân, nhà Chu, nhà Tần và đến nhà Hán. Toàn lịch sử này là một sự chuyển giao liên tục, mặc dù chế độ của nhà Tần là hoàn toàn khác biệt với nhà Chu. Nhưng giữa trên người cổ xưa và người hiện nay đều là sử dụng chữ Hán, cho nên Tư Mã Thiên có thể chế tạo một ấn tượng liên tục lịch sử. Chính là câu chuyện đế quốc vĩ đại này làm Trung Quốc của bây giờ xuất hiện atavism kiểu xã hội. Khi từng giấy thể bỏ rơi ý tưởng của Tôn Trung Sơn, không nói về cách mạng người Hán mà chuyển sang học theo Lương Khải Siêu nói về Trung Hoa dân tộc. Tại vì cách mạng người Hán không thể đưa ra một câu chuyện đế quốc vĩ đại. Khi Tập Cận Bình bỏ rơi ý tưởng của Mao Zedong, không nói cách mạng Cộng sản mà chuyển sang học theo từng giấy thể nói về Trung Hoa dân tộc, cũng là vì cách mạng Cộng sản không thể đưa ra một câu chuyện đế quốc vĩ đại. Và câu chuyện đế quốc vĩ đại không chỉ có tác dụng với người Hán, cũng có tác dụng với những man di trong Trung Quốc. Hán hóa bằng với đánh mất tầng lớp quý tộc. Trong tình huống Trung Quốc, sắc tộc man di bị Hán hóa có nghĩa là họ đánh mất thủ lĩnh bộ lạc của họ. Và quá trình Hán hóa sẽ không hoàn thành trong một ngày, tại vì thủ lĩnh bộ lạc sẽ không bị biến mất trong một ngày. Khi chính quyền Trung Nguyên chinh phục một địa phương man di, họ không nhất định sẽ ngay lập tức tiêu diệt thủ lĩnh bộ lạc trên địa phương. Họ có thể xác phong thủ lĩnh bộ lạc làm thổ quan. Vì vậy, thủ lĩnh bộ lạc sẽ hợp tác với bộ máy quan liêu của người Hán. Sau đó, bộ máy quan liêu có thể di rời người Hán từ chỗ khác sang khu vực man di để khai thác đất đai nông nghiệp. Sau đó, đất đai mấy này sẽ thu hút nhiều man di từ núi hay từ biển di chuyển đến đây. Vì họ sợ bị bộ máy quan liêu coi thường, họ sẽ cải tạo tổ chức mình thành tông tộc, tiếp nhận nho giáo. Lãnh tụ của họ nỗ lực làm mình trở thành quan liêu. Vì vậy, họ sẽ đánh mất bản sắc sắc tổ cũ. Họ sẽ từ bộ máy quan liêu đăng ký thành người Hán. Chúng ta có thể nhìn thấy có một số người được Hán hóa rất triệt để, cùng có một số người được Hán hóa không triệt để lắm. Sự khác biệt là như sau. Nếu người Tinh Hoa của họ không có quan hệ gắn kết với địa phương thì họ là được Hán hóa rất triệt để. Đó là tình huống của phương Bắc. Còn nếu người Tinh Hoa của họ vẫn có quan hệ gắn kết với địa phương thì họ là được Hán hóa không triệt để lắm. Đó là tình huống của phương Nam, đặc biệt là Quảng Đông.
Và chúng ta có thể phát hiện có một số ngày tinh hoa man di mà vừa mới bị Hán hóa, họ cũng sẽ bị cuốn vào câu chuyện đế quốc vĩ đại của người Hán. Khi họ bị cuốn vào thì ít hay nhiều, họ cũng sẽ đánh mất quan hệ gắn kết với địa phương. Ví dụ điển hình nhất chính là Đông Trung Sơn. Quê nhà của Đông Trung Sơn là huyện Hưng Sơn ở Quảng Đông. Hưng Sơn là phải đến năm 1152 mới trở thành một huyện của nhà Tống, và phải đến nhà Thanh mới được khai thác thành một khu vực nông nghiệp. Trước khi đó, đó là một khu vực man di. Người dân ở đây nếu là sinh sống trên biển thì được gọi là người Đàn, nếu là trên núi thì được gọi là người Dao. Quê nhà của Đông Trung Sơn rất gần biển, cho nên ông ấy nên là hậu duệ của người Đàn. Gia tộc của ông ấy vừa mới bị Hán hóa, nhưng mà ông ấy là người đầu tiên kêu gọi kết mạng người Hán, chủ trương xây dựng một quốc gia người Hán. Nhưng khi Trung Hoa Dân Quốc được sáng lập, đối thủ lớn nhất của ông ấy là Viên Thế Khải. Viên Thế Khải là không ủng hộ một quốc gia người Hán, mà là tự nhận mình là người kế thừa của người Mãn. Nhưng Viên Thế Khải là người Hà Nam. Hà Nam là内sinh của văn hóa Trung Hoa. Nói đơn giản là dù Đông Trung Sơn vốn là một man di, nhưng ông ấy muốn làm một người Hán mà mang tính người Hán nhiều hơn người Hán. Sau đó lấy tài nguyên của Quảng Đông đi thống nhất Trung Quốc. Và 100 năm sau, tức là bây giờ, tiếng Quảng Đông trở thành một ngôn ngữ nguy cấp ở Trung Quốc. Tại vì thế hệ trẻ không rồi nói tiếng Quảng Đông nữa. Có lẽ chỉ cần 100 năm nữa, tiếng Quảng Đông cũng sẽ bị biến mất, giống như vô số ngôn ngữ của người man di ở Trung Quốc đã bị biến mất trong lịch sử. Cuối cùng, mỗi người đều chỉ biết nói tiếng phổ thông. Sau đó, có lẽ có dân tộc ngoại lai chinh phục họ, thì tiếng phổ thông của họ cũng sẽ bị thay đổi. Có lẽ trong tương lai, tiếng phổ thông của Trung Quốc có nhiều phát âm là giống với tiếng Nga. Ni hao niệm, wo hao niệm, ta chỉ hao ví dụ như vậy. Nhưng tương lai, họ vẫn sẽ sử dụng chữ Hán tiếp tục câu chuyện đế quốc vĩ đại của họ.